Camila Cabello và bạn trai Son Mendes hôn nhau say đắm ở Miami. Bất chấp dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, Camila Cabello vẫn tận hưởng tình yêu lãng mạn bên bạn trai Son Mendes ở biển Miami, Florida. Đôi tình nhân nắm tay nhau không rời đi dạo biển ở Miami vào cuối tuần qua. Camila và người yêu hôn nhau say đắm, thoải mái thể hiện tình cảm bất chấp dịch bệnh COVID-19, người Mỹ hạn chế ra đường. Người đẹp 23 tuổi diện váy gợi cảm khoét sâu ngực táo bạo. Với chiều cao 1m57, trông nữ ca sĩ Senorita thật bé nhỏ bên bạn trai kém 2 tuổi cao hơn 1m8. Cặp sao hẹn hò. Được gần một năm, sau, màn kết hợp mùi mẫn trong ca khúc Senorita, vào tháng 6 năm ngoái, ban đầu, hai người bị cho là thể hiện tình cảm quá đà, để PR cho âm nhạc. Sau nhiều lần phủ nhận, cuối cùng cặp đôi chị em cũng thừa nhận yêu nhau. Bạn thấy thế nào về điều này? Hãy bình luận dưới video nhé! trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin hãy cho một lượt thích chia sẻ và đừng quên bấm nút theo dõi kênh xin chào và hẹn gặp lại